Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome to the OC Health and Education Show. We're here to continue our conversation with Chen and Mr. Pham. Just before the commercial break, I asked them a really important question, a very difficult question is, there's so seemingly some division within the Vietnamese community. What can we do to bring people together? And I love what he said. He said that, when our veterans or when people are coming together for Veterans Day, for example, or any kind of project, such as building the Vietnam War Memorial, or such as the fundraiser that I was luckily able to volunteer at to fundraise for disabled veterans. When we find a project or a purpose that can bring everybody together, that gives everybody a chance, that's what the community is about. So Julie thấy rất là chú nói con trả lời cái câu hỏi của con là rất là tốt đẹp, là con thấy là cái câu hỏi cái câu hơi khó nói tại nhiều lúc trong cộng đồng Việt Nam của mình, Julie thấy rất nhiều cái chia sẻ mà chừng nào mình chú ý về cái phần mà khó khăn thì mình không có chú ý về cái solution. Rồi con rất thích cái cách chú nói đó là chừng nào mình tìm cái gì mà mỗi người Việt Nam của mình được đồng góp nhau, giống như làm cái cảm ơn anh fundraiser. Con thấy là rất nhiều người tới ủng hộ mà không phải mình đâu có thấy cái phần khác biệt, mà mình thấy cái gì mà đem làm cho mình đồng kết hơn. Thì chú thấy cái chương trình đó là quan trọng gì cho chú? Chú thấy là cộng đồng Việt Nam rất cần cái chương trình đó phải không? Dạ, cộng đồng mình cần rất là nhiều chương trình mà để giúp mấy người veterans, mà ngay cả hiện bây giờ đó thì là cái rate, the rate of the disabled veteran die in Vietnam, we lost about 20% a year. Wow. So won't be long for them to be chú cũng có get involved với lại bên Việt Nam. Mỗi khi mà có một người thương quý binh mà chết á, thì là chú đi xin tiền để mà giúp cho funeral, hay là chú gửi information của người đó cho hội HO, hay là những cái hội đoàn nào mà có thể cho tiền được thì giúp cho gia đình mấy người đó. Con cảm ơn bác. Chú đã cho làm cái công việc rất ý nghĩa trong cộng đồng. What he was sharing with me is that when I was able to luckily be able to volunteer for this event, it was a concert. And a concert that was able to raise funds for disabled veterans. What he shared was that if he heard news of a veteran in Vietnam that had lost his life, they do additional fundraisers to send money home to help pay for these funeral services and help the families. So I think what you do as in the community is so important, and especially within the military, because we don't see what you do. Right. And we don't necessarily always see the sacrifices of your family. So I want to thank not just you for your services, but your wife and your children. How hard is it for them when you have to go? It was really difficult when I was deployed to the Middle East because my wife, Karen, she was home alone with two little boys. Oh, wow. At the time, they were, gosh, how old were they? Like 3 and, 5. So very small. And when I deployed, my initial mission was to track ISIS, but then the pandemic broke out. And so originally, it's tough enough being home alone with 2 boys, but then you couldn't have any support because everyone was locked down. So she was all alone during the pandemic. But, I also feel like it's made them stronger and also independent, but it makes me really cherish all the time that I have with them. So I make it a point to spend as much time with them as I can now to make up for that lost time. Oh, well, you sound like an amazing dad too. Julie thấy đó, lúc mà mỗi người đi đánh giặc thì họ phải hy sinh rất nhiều. Thì giống như Jay nói đó là lúc mà Jay phải đi để cho về cái để cho làm cái service thì vợ của ảnh phải ở nhà với 2 đứa con. Mà Julie thấy đó, lúc mà mình tạ ơn á, là không phải tạ ơn cho cái người mà veteran không, mà thiệt ra cái gia đình của họ. Tại cái vợ của họ, ảnh phải hy sinh nhiều, 2 đứa con phải hy sinh nhiều. Tại Julie thấy là mỗi ngày mà mình không có cái người giúp nhau á cũng rất là khó. Chú thấy là mỗi người mà veteran trong cộng đồng Việt Nam của mình á, lúc mà họ lớn tuổi, họ có nhiều cái sự giúp đỡ không chú? For the US service member, mấy người mà cựu quân nhân của Hoa Kỳ đó, thì họ có những cái chương trình mà của chính phủ Hoa Kỳ giúp cho họ. Riêng với lại những người cựu quân nhân quân lực Việt Nam Cộng Hòa thì mình không có. Mình không có chương trình gì hết. Nhưng mà
được một cái là người Việt Nam với nhau đó, họ giúp với nhau, họ giúp, họ contact rồi họ share với information với nhau, họ giúp với nhau, thành thử in the end everything work out good. Tất cả mọi chuyện đều ok. Yeah. Mà tại giống như chú nói đó là mỗi anh em nhúng tay vô giúp nhau làm gây quỹ rồi làm rất nhiều việc, mà đó là tốn kém rất nhiều công hết chú. Dạ. Cái time mà spend cho cái veteran rất là nhiều, nó hầu như giống như là một cái full time job đó. Dạ. Cái chương trình mà Đại Nhật hội mà cảm ơn anh á, đó là thường tháng mấy làm chú? Tháng mấy hả? Tháng mấy? Thường tháng 7, tháng 8. Okay. Thường thì mỗi năm làm mỗi năm mùa hè đó, khoảng mùa hè đó, tháng 7, tháng 8. Yeah, okay. So Jay, what he was mentioning was that, because I was asking him, how often do they do that fundraiser? And he says usually around, once a year around July or August, because what I notice is that there are so many times we say thank you to our veterans, but sometimes they need the financial support, right, or even the service support. Yeah. He was mentioning that those who are, in that serve for the U.S., for example, or are here physically, they get some financial support and some medical support and such. But those who are still in the old country, they're not getting the support they need. So there's so many fundraisers that needs to be done. Right. What are some of the things that you feel that veterans in this country, what kind of some of the supports that you think that may be missing or that can need a little bit boost? Yeah, so I would say as someone who's in higher education, it's really important that we facilitate the transition from active duty into civilian life and make sure that the trainings that they got in active duty, that they're translatable to college credits, to help push them along through the higher education system. The other thing is to make sure that our veterans are not being taken advantage of. There are a lot of these for-profit organizations, they know that you have a GI Bill, and so then they're trying to get these folks, these young men and women, to sign on to this, maybe an online course. But what's a GI Bill? Because for those of us who are not in here, we don't really know what that means. So a GI Bill is basically a scholarship by the government to help you pay for school. So if you do basically 2 years of active duty service, you can have, I think, up to 3 years of your tuition at in-state level paid for. So there's a lot of benefits to joining the military, and the GI Bill is one of them. It can really help you pay for your college education. Bữa nay Julie học rất nhiều hết. Jay nói đó là chừng nào các ai mà vô military service cũng được cái GI Bill. Mà GI Bill đã giúp cho mấy cái người military service được có tiền, được đi đại học. There's a lot of program, in US veterans, whenever, because I belong to the member of the VVA chapter 785. Whenever they find any veterans, and we all call in talking, So that's a good thing about in Vietnamese veterans. We always call. So we help out in case we have any problem. So chú thấy cộng đồng Việt Nam của mình giúp nhau nhiều. Giúp nhau rất là nhiều. Well, thank you so much for being on the show. I know we're going to continue our conversation after the commercial break. Julie, một lần nữa cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Sau phần quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với Chen, với chú Hòa Phạm. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV.